an iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone. And here it is. Steve Jobs, nhà sáng lập và cựu CEO của Apple, là một trong những người quan trọng nhất với thế giới hiện đại, nơi chúng ta đang sống. Ông là nhà cách mạng trong công nghệ, là nhà cách mạng về thiết kế, là nhà cách mạng về thẩm mỹ và cả là nhà cách mạng về cách một công ty công nghệ nên phục vụ khách hàng của mình như thế nào. Ông bỏ học đại học, khởi nghiệp trong một gara xe ô tô. Ông niêm yết Apple của mình lên sàn chứng khoán, rồi bị đuổi khỏi chính công ty của mình vài năm sau đó. Không nản chí, Steve Jobs đã lập ra 2 công ty thành công khác. Ông quay trở lại cứu Apple thoát khỏi bờ vực phá sản sau khi ông rời bỏ nó. Trong 15 năm tiếp theo khi ông điều hành Apple, giá cổ phiếu Apple đã tăng hơn 90 lần và ngày nay đã đạt mức vốn hóa hơn 3.000 tỷ đô la với những nền tảng, văn hóa và con người kế thừa ông. Khi Steve Jobs đã cực kỳ thành công với Apple, phố Wall nhận thấy mình thật sai lầm khi họ đã không chú ý kỹ lưỡng hơn tới những nhà sáng lập công nghệ đang mong muốn thay đổi thế giới. Nếu họ cứ quá tập trung vào các công ty sản xuất và kinh doanh truyền thống, họ sẽ bỏ qua rất nhiều cơ hội tăng tài sản lên hàng trăm, hàng nghìn lần. Và thế là trong 20 năm gần đây, họ đổ xô đi tìm một Steve Jobs thứ hai trong một thị trường ngách. Đó là người đam mê và sở hữu công nghệ vượt xa đối thủ, vận hành mô hình kinh doanh đột phá, công ty chiếm lĩnh thị trường nhanh chóng và nhà sáng lập có tầm nhìn xa cho cả thế giới. Thậm chí nhà sáng lập còn biết khách hàng muốn gì trước khi cả chính khách hàng nghĩ đến. Video ngày hôm nay là về 3 Steve Jobs thứ hai này. Đừng quên bấm like và đăng ký video trước khi xem tiếp nhé. Cách mạng trong xét nghiệm máu, Theranos và Elizabeth Holmes. Elizabeth Holmes là một cô gái đam mê công nghệ, rời bỏ trường đại học danh giá Stanford và thành lập công ty khởi nghiệp trong lĩnh vực xét nghiệm máu tên là Theranos. Cái tên này được kết hợp bởi 2 chữ là Therapy và Diagnostics. Cô là một ngôi sao sáng chói trong bầu trời công nghệ của Silicon Valley, đặc biệt là khi giới đầu tư đang săn lùng một kẻ có đủ gan và tầm nhìn để thực hiện cách mạng trong lĩnh vực mà họ giỏi nhất. Và đây, Elizabeth Holmes mặc áo cổ lọ màu đen, giọng nói trầm ấm, quyến rũ như mật ngọt, tiên phong trong lĩnh vực tạo ra sản phẩm tốt gấp 10 lần đối thủ với công nghệ đột phá. Là chiếc hộp này, máu của bệnh nhân thay vì bơm kim tiêm vào mạch máu và rút ra một đống xi lanh, thì nay chỉ cần một giọt máu được lấy từ đầu ngón tay và sau 2 giờ sẽ cho ra kết quả xét nghiệm đầy đủ mọi loại thứ mà bệnh nhân cần. Với một câu chuyện truyền cảm hứng về cách mạng trong xét nghiệm máu, Holmes đã thuyết phục các nhà đầu tư bỏ tiền vào công ty với định giá cao khủng khiếp lúc đó. Cũng đúng thôi, vì công ty này mang lại sự phá hủy và cách mạng trong ngành truyền thống cơ mà. Sau 12 vòng gọi vốn, tổng vốn đầu tư vào công ty là 724 triệu đô la, đưa định giá công ty chỉ mới đạt 55 triệu đô la doanh thu và 100 nhân viên lên 10 tỷ đô. Với định giá công ty trên doanh thu là gấp 181 lần. Trong đó tài sản của chính cô là nhà sáng lập tăng lên 4,5 tỷ đô. Năm 2014, Holmes xuất hiện trên trang bìa tạp chí Forbes như một nhà khởi nghiệp sáng chói và thành công. Các nhà đầu tư còn tìm thấy một Steve Jobs nữa ở châu Âu, đó là công ty Wirecard với CEO là Marcus Braun, đang làm cuộc cách mạng thanh toán ở châu Âu. Công ty được thành lập năm 1999, được dẫn dắt bởi CEO là một nhà tư vấn của hãng kiểm toán Big Four KPMG. Công ty này có tốc độ tăng trưởng cực nhanh và sớm niêm yết trên thị trường chứng khoán Đức vào năm 2005. Giá cổ phiếu tăng liên tục vì câu chuyện khởi nghiệp truyền cảm hứng của nhà sáng lập về cách mạng trong thanh toán, giúp cho hàng triệu cửa hàng trên lục địa già chuyển đổi số bắt kịp với châu Mỹ và châu Á đang hừng hực sức sống. Giới chính trị gia Đức thì cũng mong muốn có một câu chuyện thành công như các công ty công nghệ thành công của Mỹ như là Facebook, Apple, Google. Thậm chí Wirecard còn được Thủ tướng Đức quảng bá trong chuyến thăm Trung Quốc với Chủ tịch Tập Cận Bình. Với những kết quả ấn tượng, doanh thu có lúc đạt tới 2 tỷ euro, lợi nhuận thì tăng vọt theo từng quý. Cổ phiếu Wirecard đạt đỉnh vào năm 2018 với mức giá 191 euro một cổ phiếu và lọt vào rổ chỉ số DAX 30 là top 30 cổ phiếu lớn nhất thị trường chứng khoán Đức bấy giờ và trở thành hàng hot được nhiều quỹ đầu tư chỉ số, quỹ hưu trí mua vào. Vốn hóa lúc đó có lúc lên tới 30 tỷ đô la. Còn nhà sáng lập Marcus Braun
mặc áo cổ lọ đen, thuyết trình mạnh mẽ trên sân khấu, thậm chí đã thu hút cả SoftBank, ông trùm quỹ đầu tư mạo hiểm của Nhật, đầu tư 900 triệu đô, ngay cả khi lúc đó tờ báo Financial Times đăng những phóng sự điều tra về gian lận sổ sách của công ty này. Không chỉ dừng lại ở đó, Marcus Bryan đang lên kế hoạch mua lại Deutsche Bank là ngân hàng top 1 của châu Âu, và kế hoạch này trở nên khả thi vào thời điểm đó. Chưa hết, sau Theranos với định giá khoảng 10 tỷ đô, Wirecard với 30 tỷ đô, giới đầu tư còn tìm thấy một Steve Jobs thứ ba còn mạnh mẽ và to lớn hơn nữa, đó là cuộc cách mạng trong văn phòng cho thuê với WeWork và nhà sáng lập Adam Neumann. Chàng trai này sinh năm 1979 tại Israel, bố ly dị và bỏ đi từ năm Adam lên 7 tuổi. Adam phục vụ trong quân đội Israel trong khoảng 5 năm và chuyển tới New York, Mỹ sống khi 21 tuổi. Cậu ta nói đã đổi 13 căn nhà cùng mẹ khi tới 22 tuổi và bắt đầu nghĩ về chuyện thay đổi thế giới để cuộc sống mọi người tốt đẹp hơn. 10 năm sau khi tới Mỹ, Adam sáng lập WeWork vào năm 2010, một mô hình văn phòng chia sẻ, trong đó WeWork thuê lại cả tòa nhà, cải tạo ra những không gian sáng tạo và cho thuê lại, với những chỗ ngồi di động, cà phê miễn phí phù hợp cho mô hình từ công ty khởi nghiệp, công ty cần chỗ họp ngắn hạn tới những tập đoàn. WeWork phát triển nhanh chóng và trở thành kỳ lân, định giá công ty đạt 1 tỷ đô chỉ sau 4 năm thành lập vào năm 2014. Tới 2019, định giá WeWork ở đỉnh cao ở mức 47 tỷ đô khi thuyết phục được tổng cộng là 10 tỷ đô la đầu tư từ SoftBank. Đây là quỹ đầu tư mạo hiểm lớn nhất của Nhật Bản đã đầu tư vào Wirecard ở trên. Mô hình văn phòng chia sẻ của Adam Neumann khi đó đã trở nên phổ biến và được sao chép ở rất nhiều nơi, trong đó có cả Việt Nam. Chúng ta đã tìm thấy Steve Jobs rồi này. Thế nhưng Theranos, từ đỉnh cao vốn hóa 10 tỷ đô, giá trị công ty đã giảm về không và phá sản chỉ sau 1 năm. Khi Wall Street Journal đăng bài điều tra và phát hiện ra tất cả chỉ là một trò bịp bợm. Công nghệ mà Theranos quảng bá chỉ tồn tại trong bài thuyết trình, trong ước mơ, trong tầm nhìn của Holmes, chứ chưa bao giờ đạt tới tính khả thi. 10 tỷ đô la vốn hóa đã bay mất, gần 1 tỷ đô la nhà đầu tư vào công ty đã biến mất. Founder Elizabeth Holmes bị bắt giam, hàng trăm triệu đô la của các đối tác, các nhà thầu biến mất và hàng trăm công nhân bị mất việc. Wirecard. Sau khi tờ Financial Times đăng bài điều tra, thì Wirecard đã đe dọa khởi kiện gây áp lực lên, bao gồm cả việc thuê thám tử tư điều tra phóng viên, thanh tra nội bộ và đe dọa khởi kiện, và nói rằng Financial Times đang kết hợp với các nhà đầu tư bán khống và gây thiệt hại cho công ty. Kể từ hồi thanh toán online còn sơ khai, khi mà Momo, VNPay, thanh toán QR ở Việt Nam còn chưa xuất hiện, thì Wirecard ở châu Âu đã tập trung vào việc khai thác các khách hàng lớn trong lĩnh vực tội phạm là cờ bạc, mại dâm và ma túy. Wirecard thậm chí còn giúp các tập đoàn này rửa tiền và từ đó kiếm tiền mở rộng nhanh chóng. Hơn 50% doanh thu của công ty có dấu hiệu bị làm giả, và số hiệu doanh thu ảo này được tới từ 3 công ty trong mạng lưới ngầm của họ. Tới tháng 12 năm 2019, Financial Times đăng bài đưa ra nghi vấn về 1,9 tỷ euro trong sổ sách của Wirecard biến mất và gây áp lực cho công ty phải đưa kiểm toán vào để kiểm toán lại nội bộ sổ sách trên. Công ty lúc đó nói rằng số tiền này được để ở 2 ngân hàng ở Philippines. CEO Marcus Bryan thuê KPMG là công ty kiểm toán cũ của mình vào kiểm toán, và tới tháng 4 năm 2020, KPMG thông báo không thể xác nhận khoản 1,9 tỷ euro kia từ 2 ngân hàng Philippines. Giá cổ phiếu lúc đó giảm từ 150 euro về 90 euro. Tới tháng 6 năm 2020, 2 ngân hàng ở Philippines nói là bọn tao không biết Wirecard là thằng nào, và giá cổ phiếu khi đó giảm từ 100 về 0 so với hồi đỉnh cao là 190 euro. 30 tỷ đô la vốn hóa bay hơi, hàng trăm triệu đô la khác của nhà cung cấp, của chủ nợ cũng biến mất theo. Tiền của nhiều nhà đầu tư mất trắng, trong đó có cả tiền của các quỹ hưu trí, quỹ chỉ số đầu tư vào DAX 30. CEO Marcus Bryan bị bắt giam và 5.300 nhân viên mất việc. WeWork. Tháng 8 năm 2019, WeWork nộp báo cáo cho đợt chào bán cổ phần lần đầu tiên ra công chúng, IPO. Lúc đó thì giới đầu tư và rất nhiều nhà báo đã có cơ hội được nhìn kỹ vào báo cáo tài chính của WeWork và đưa ra rất nhiều điều kỳ quặc và đáng báo động. Riêng trong năm 2018, WeWork lỗ gần 2 tỷ đô la và có rất nhiều hợp đồng thuê mặt bằng được trả trước với mức phí cao ngất ngưởng, có dấu hiệu chuyển giá, chiếm đoạt. Các cáo buộc khác về phân biệt chủng tộc, phân biệt giới tính, quấy rối tình dục và văn hóa công ty hoang dại, CEO dùng thuốc kích thích, ma túy, rượu trên các chuyến bay. Trong những tuần tiếp theo, đế chế 47 tỷ đô la này trải qua một giai đoạn sóng gió đối mặt với nguy cơ phá sản và họ dừng IPO vô thời hạn. Đối mặt với việc này thì CEO của công ty là Adam Neumann sẽ từ chức giám đốc. Giá trị công ty rớt xuống từ 47 tỷ đô còn khoảng 10 tỷ đô và dự báo sẽ hết tiền mặt trong vài tuần tới. Và SoftBank lúc đó đã quyết định không nhảy ra khỏi con tàu đang đắm, đúng với tinh thần võ sĩ đạo của người Nhật. Năm 2017, SoftBank đã đầu tư vào công ty này là 4,4 tỷ đô và bây giờ họ là nhà đầu tư lớn nhất ở đây. SoftBank tiếp tục đầu tư thêm hơn 5 tỷ đô la nữa để mua lại 80% cổ phần từ công ty, đàm phán để Adam Neumann rời khỏi công ty với khoản đền bù gần 700 triệu đô la
để từ chức và tiếp tục trong cái lộ trình tái cấu trúc công ty và niêm yết. Và đến cuối cùng, cuối năm 2021 thì WeWork cũng niêm yết được công ty lên sàn chứng khoán. Tuy nhiên, giá cổ phiếu đã giảm 98% kể từ khi niêm yết và trong năm 2023 thì đã tuyên bố mở thủ tục phá sản. Trong 23 vòng gọi vốn, các nhà đầu tư đã đầu tư vào đây tổng cộng là hơn 22 tỷ đô la và toàn bộ số tiền này đã biến mất. Sau những thất bại với những 3 Steve Jobs fake này thì giới đầu tư gần đây đã thận trọng hơn rất nhiều trong việc rót vốn và nói chuyện với những nhà sáng lập đang muốn thay đổi thế giới. Thế nhưng những câu chuyện như này đang xảy ra ở khắp nơi mà chúng ta đôi khi không nhận ra thôi. Chúng ta đang đi tìm kiếm một Tesla thứ hai, một Elon Musk thứ hai trong lĩnh vực xe điện, hay chúng ta cũng đang đi tìm Mark Zuckerberg thứ hai trong mạng xã hội vân vân. Thế nhưng làm thế nào để có thể đầu tư với một trái tim nhiệt huyết nhưng con mắt thì mở to và cái đầu thì lạnh lùng tỉnh táo? Silicon Valley có dốt không? Những nhà đầu tư vào WeWork, đầu tư vào Theranos, đầu tư vào Wirecard có dốt không? SoftBank có dốt không? Không, họ không dốt. Họ là tinh hoa của giới đầu tư toàn cầu. Họ cực kỳ giỏi, nhưng họ vẫn bị lừa như thế. Và sai lầm thì là một phần không thể tránh khỏi trong quá trình đầu tư. Quan trọng là chúng ta quản lý sai lầm đấy như thế nào. Và họ không ngu, chúng ta cũng thế. Hầu hết là ta không chết, không mất tiền vì ngu đâu, mà chúng ta chỉ chết và mất tiền vì quá tham mà thôi. Rồi, thế nhá. Xin chào và chúc cả nhà sức khỏe và thành công.